Thần ưng Andes hay kền kền khoang cổ là một loài chim thuộc họ kền kền tân thế giới. Đứng ngắm nhìn hình ảnh thần ưng Andes bay lượn trong gió như đang chiêm ngưỡng một thắng cảnh vô cùng đẹp mắt vậy. Tuy mang kích thước to lớn nhưng thần ưng Andes lại cực kỳ duyên dáng. Những chú chim khổng lồ nhưng xinh đẹp này là một trong những sinh vật được yêu thích nhất ở Chile. Thật dễ dàng để hiểu vì sao lại như thế. Bởi lẽ thần ưng Andes có nhiều phẩm chất và đặc điểm độc đáo khiến nó trở nên khác biệt so với những loài chim khác. Các bạn muốn tìm hiểu thêm về loài này không? Chúng ta hãy thử kiểm tra kiến thức về động vật hoang dã của bạn với một số sự thật thú vị về thần ưng Andes nhé. Thần ưng Andes là loài chim ăn thịt lớn nhất thế giới. Với sải cánh rộng hơn 3 mét, kền kền khoang cổ được xem là loài chim biết bay lớn nhất hành tinh. Những con trưởng thành hoàn toàn có thể đạt trọng lượng khổng lồ là 15 kg và một chiều cao ấn tượng là 1,2 mét. Sinh vật xinh đẹp này là loài chim ăn thịt lớn nhất trên toàn thế giới. Kền kền khoang cổ không phải là loài chim bay giỏi nhất. Ngay cả khi sở hữu sải cánh rộng đầy ấn tượng, thần ưng Andes đôi khi cũng gặp khó khăn khi bay lượn trên cao do trọng lượng to lớn của cơ thể. Đó là lý do vì sao loài chim này thích những khu vực có gió. Nơi đây chúng có thể lướt nhẹ nhàng trong các luồng không khí. Kền kền khoang cổ với sự hỗ trợ của mẹ thiên nhiên có thể bay lên đến 5.500 m, một độ cao đáng kinh ngạc. Thần ưng Andes có vẻ ngoài rất đặc biệt. Loài chim này có vẻ ngoài rất bóng. Ý mình là bóng bẩy, với những chiếc lông đen mượt như nhung phủ khắp cơ thể và những chiếc lông bay màu trắng rất đặc biệt. Nó vươn ra như những ngón tay khi bay lượn trên không trung. Cả hai giới đều có một quả đầu hói mang tính biểu trưng của loài. Tuy nhiên con đực lớn hơn nhiều so với con cái, với đôi mắt màu vàng và lớp lông màu trắng bắt mắt ở phần cổ của chúng. Thần ưng Andes sinh sống ở những khu vực đặc biệt. Trái ngược với tên gọi của chúng, kền kền khoang cổ không chỉ sinh sống ở vùng núi Andes của Nam Mỹ, mà loài chim này cũng được tìm thấy ở các vùng ven biển, tận hưởng từng làn gió của biển, và thậm chí là một số vùng sa mạc, nơi mà chúng tận dụng những luồng không khí ấm. Số lượng thần ưng Andes nhiều nhất là ở Argentina và Nam Chile. Tuy nhiên, số lượng của chúng đang suy giảm ở Colombia, Ecuador và Venezuela, khiến cho việc nhìn thấy loài chim này ở những khu vực đó lại càng hiếm hơn. Kỹ thuật nuôi dạy con khác thường. Kền kền khoang cổ chỉ đẻ một trứng sau mỗi 2 năm và thời gian ấp trứng kéo dài từ 54 đến 58 ngày. Hơn tất cả là gần như các con thần ưng không xây dựng một chiếc tổ an toàn và có thể bảo vệ cho trứng của chúng, mà chỉ đơn giản là đặt trứng trên mép vách đá trống. Vì lý do này nên cả bố và mẹ phải cùng nhau ấp trứng và nuôi dưỡng con non, dành cho con nhiều sự quan tâm và chăm sóc nhất có thể. Thần ưng con thường rời khỏi bố mẹ của chúng vào năm thứ 2 trong đời và mất từ 6 đến 8 năm mới có thể đến tuổi trưởng thành hoàn toàn. Thần ưng Andes tạo ra đội hỗ trợ làm sạch hệ sinh thái vô cùng tuyệt vời. Vì thần ưng Andes cũng là chim kền kền nên các bạn có thể đoán được rằng phần lớn khẩu phần ăn của nó sẽ là xác động vật, xác chết hoặc thối rữa. Do đó những vị thần này thường thực hiện một công việc sinh thái rất quan trọng là tạo ra biệt đội nhặt rác của tự nhiên. Kền kền khoang cổ thích những động vật to lớn và vì vậy dọc theo đường bờ biển chúng sẽ tránh sạch xác của những con hải cẩu, cá hoặc cá voi đã thối rữa bị trôi dạt vào bờ biển. Kền kền khoang cổ có thể sống lâu hơn chúng ta nghĩ. Tuổi thọ trung bình của loài thần ưng Andes là 50 năm. Tuy nhiên một số được biết là có thể sống đến 75 tuổi trong điều kiện nuôi nhốt. Với độ tuổi này nó chỉ thua một loài họ hàng ở tầng thế giới của nó là thần ưng California với tuổi thọ trung bình 60 năm khi sống trong tự nhiên. Thần ưng Andes đang đối mặt với nguy cơ tuyệt chủng. Với số lượng ngày càng giảm ở khu vực phía Bắc nơi sinh sống của nó, loài thần ưng Andes chắc chắn đang gặp rắc rối lớn. Loài chim xinh đẹp này đã được xếp vào danh sách đỏ của IUCN về các loài bị đe dọa vào năm 1973 và có nguy cơ tuyệt chủng hoàn toàn trong tương lai gần. Nguyên nhân chính dẫn đến sự suy thoái của loài này là do con người săn bắt quá mức vì nhầm tưởng rằng thần ưng đe dọa đàn gia súc của họ. Những nguyên nhân khác bao gồm mất môi trường sống và ngộ độc do thuốc trừ sâu trong chuỗi thức ăn. Tuy nhiên, những sinh vật xinh đẹp này không thể rơi vào diệt vong được, bởi nhờ những nỗ lực tái sinh ở nhiều vườn bách thú, thần ưng Andes có thể bắt đầu một khởi đầu mới. Chúng có thể đuổi cả báo sư tử đi chỗ khác. Một nghiên cứu ở Patagonia đã phát hiện ra một điều đáng ngạc nhiên rằng những con kền kền này đang làm thay đổi hệ sinh thái của báo sư tử trong khu vực.
Dường như bằng cách thường xuyên cướp xác mồi của những con mèo lớn mạnh mẽ này, thường là vào ban ngày ngay sau khi bão sư tử giết mồi vào buổi tối. Người ta dự đoán rằng những con kền kền này tập hợp lại và tham gia quấy rối sư tử núi bất chấp kích thước và sức mạnh của loài mèo lớn này, và rõ ràng đã thúc đẩy bão sư tử gia tăng tỷ lệ giết mồi để bù đắp cho những tổn thất thường xuyên của chúng trước những kẻ ăn xác thối kia. Về chế độ ăn, bầu trời là giới hạn của loài kền kền khoang cổ. Để tìm kiếm thức ăn cho bản thân, những con thần ưng này dùng thị lực tuyệt vời của chúng để có thể phát hiện ra con mồi từ trên không trung. Chúng cũng tìm kiếm những dấu hiệu cho thấy bữa ăn tiếp theo, ví dụ như việc những loài chim săn mồi khác tập trung tại một khu vực trên mặt đất hoặc bay lượn trên bầu trời. Thần ưng Andes có thể lượn lờ trên những khu vực rộng lớn mà không tốn nhiều năng lượng. Những vị thần ưng khổng lồ này quá nặng để có thể bay lên cao mà không có bất kỳ sự hỗ trợ nào. Thế nên chúng tận dụng những luồng không khí ấm để giúp chúng đạt được độ cao nhất định và có thể bay lên bầu trời. Bằng cách lượn qua những luồng không khí ấm rồi tiếp tục lượn sang luồng không khí ấm khác, có thể giúp chúng chỉ cần vỗ cánh một lần trong mỗi giờ. Khi thần ưng duỗi cánh ra sẽ có những chiếc lông trông giống như những ngón tay đang duỗi ra. Những ngón tay này giúp chúng giữ thăng bằng khi bay, giống như cánh của máy bay vậy. Tuy có vẻ ngoài mạnh mẽ và đầy ấn tượng, nhưng mỏ của loài kền kền này lại không mạnh mẽ bằng mỏ của các loài chim săn mồi khác. Sau khi ăn con mồi, nó sẽ cọ đầu và cổ qua lại trên mặt đất để làm rơi tất cả những vụn thức ăn còn vương trên đó. Loài chim này có thể tiêu thụ hơn 6,8 kg thịt cùng một lúc và đôi khi sẽ không thể bay được sau một bữa ăn lớn như thế. Thử tưởng tượng nếu bạn ăn 30 kg thịt một lúc thì làm sao mà di chuyển nổi, phải không nào? Những vị thần ưng trưởng thành mạnh mẽ sẽ không có kẻ thù tự nhiên và chúng luôn cảnh giác khi bảo vệ trứng hoặc con của mình. Con người vô tình trở thành kẻ thù tự nhiên của loài chim này, do những người chăn nuôi sẽ hạ độc vào xác gia súc để giết chết sư tử núi và cáo, và xác động vật bị nhiễm độc vô tình giết chết những con thần ưng Andes. Thần ưng dựng tổ ở các vách đá và bay lượn trên các đồng cỏ rộng lớn và các vùng sa mạc đất thấp. Khi không phải quan sát xung quanh để tìm kiếm thức ăn, những con chim này có thể đậu thành những nhóm nhỏ, thường vươn đôi cánh to lớn của chúng để đón nắng hoặc rỉa lông. Kền kền khoang cổ đực thường thể hiện nhiều màn trình diễn để thu hút bạn đời của mình. Nó dang rộng đôi cánh, tặc lưỡi, tạo ra tiếng rít, và đặc biệt lớp da ở cổ chuyển sang màu vàng. Nếu con cái ấn tượng, cả hai sẽ tìm một nơi thích hợp để động phòng, hoa chúc và làm tổ, thường là trong một hang động khá nông và dựng trên mỏm đá. Thần ưng Andes hoạt động vào ban ngày và dành phần lớn thời gian của chúng để bay lượn. Thần ưng thích đậu ở những nơi cao ráo, nơi mà chúng có thể phóng lên cao mà không tốn quá nhiều sức để vỗ cánh. Loài kền kền khoang cổ này có thể duy trì một phạm vi lãnh thổ rất lớn. Chúng thường di chuyển đến 200 cây số một ngày để tìm kiếm xác động vật. Về mặt tự nhiên, thần ưng Andes ăn những xác động vật lớn sẵn có, bao gồm lạc đà không bướu, lạc đà alpaca, đa điểu Nam Mỹ, lạc đà guanaco, hươu và tatu. Tuy nhiên, hầu hết những con thần ưng sống trong đất liền hiện nay thì thức ăn chủ yếu dựa vào động vật được chăn nuôi. Điều này đang diễn ra ngày càng phổ biến hơn ở Nam Mỹ, chẳng hạn như các loài gia súc, ngựa, lừa, la, cừu, lợn, dê và chó. Chúng cũng ăn xác của các loài hay bị săn bắn gồm lợn rừng, thỏ, cáo và hươu đỏ. Đối với những con sống quanh bờ biển, chế độ ăn chủ yếu bao gồm xác động vật có vú biển, phần lớn là cả heo và cả voi. Mặc dù thần ưng Andes chủ yếu là động vật ăn xác thối, nhưng người ta quan sát thấy chúng thực hiện một số cuộc săn bắt các loài gặm nhấm, chim và thỏ. Thần ưng Andes thực sự không có thanh quản hoặc minh quản như những loài chim khác, nhưng chúng có thể tạo ra những âm thanh thô sơ và cơ bản, chẳng hạn như tiếng lầm bầm, tiếng thở khò khè hoặc tiếng rít. Kền kền khoang cổ có khả năng thay đổi màu da trần trên cổ và mặt của chúng dựa theo tâm trạng. Thần ưng Andes thích đậu và sinh sản ở độ cao từ 3.000 đến 5.000 mét. Tổ của chúng bao gồm một vài khúc cây đặt quanh trứng, được đặt trên các gò đá khó có thể tiếp cận. Trứng có màu trắng xanh, nặng khoảng 280 g. Các loài chim săn mồi lớn và động vật ăn thịt có vú như cáo có thể đánh cắp trứng hoặc con non của thần ưng. Thần ưng Andes là biểu tượng cho sự cao quý và sức mạnh trong nền văn hóa của các quốc gia như Inca, Chibcha và Iroquois ở Nam Mỹ. Con non của thần ưng lông có màu xám ô liu và nâu.
Đầu và cổ của con trưởng thành thường không có lông tơ và da có màu đen cho tới màu nâu đỏ sẫm. Trong khi con non có da sẫm màu hơn nhiều và con non lại có lông tơ màu xám trên cơ thể. Các giới tính cũng khác nhau về màu mắt, với con đực có chồng đen màu nâu và con cái có màu đỏ. Chân của các loài chim này kém mạnh mẽ, cùng với những chiếc móng vuốt ngắn hơn so với móng vuốt của các loài chim săn mồi khác. Điều này phù hợp với lối sống đi bộ trên đất và ăn xác thối của chúng. Thần ưng Andes là một trong 3 linh vật của người Inca, cùng với rắn và báo sư tử. Người Inca tin rằng thần ưng Andes là một loài chim thiêng liêng và đại diện cho những khái niệm về thiên đường. Kền kền khoang cổ là loài có sức bền cao. Trong một ngày chúng có thể bay xa 300 km để tìm kiếm thức ăn. Thần ưng Andes là biểu tượng quan trọng ở Patagonia với ý nghĩa là quyền lực, tự do và sức khỏe. Thần ưng Andes là loài chim đại diện cho quốc gia Chile và nằm trong quốc huy của đất nước này. Đôi khi kền kền khoang cổ sẽ trộm trứng từ tổ của những loài chim nhỏ hơn hoặc trộm cả con non của những loài động vật khác. Một hành vi tương đối thành cào đó nhỉ? Một điều xảy ra khá thường xuyên là thần ưng sẽ lần theo dấu của những loài chim ăn xác động vật nhỏ hơn để tìm thức ăn. Thần ưng Andes có thể giảm nhiệt độ cơ thể của chúng vào ban đêm để tiết kiệm năng lượng và nâng cánh lên nhiều lần trong ngày để làm ấm trở lại. Kền kền phơi nắng để giữ ấm cơ thể và duy trì bộ lông khỏe mạnh. Thần ưng Andes là loài chung thủy, sống một vợ một chồng và giao phối với nhau suốt đời. Chúng là loài duy nhất thể hiện tính lưỡng hình ở giới tính, tức là chúng có sự khác biệt rõ ràng về kích thước và đặc điểm cơ thể giữa con đực và con cái. Video của mình đến đây là hết. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và xin hẹn gặp lại.